Ở một thành phố ven biển, trong một khu phố khá sầm uất, có một người phụ nữ tên là Vui. Cô Vui không thích công việc công sở nên suốt ngày chỉ quanh quẩn ở nhà. Cô nấu ăn, giặt giũ, làm vườn và luyện tập thể thao, lướt Facebook, chơi với mấy con mèo rồi cũng hết ngày. Có người bảo: ôi cái cô Vui, suốt ngày chui vào bếp, phong cách thì như người già. Nhưng cô Vui lại suy nghĩ khác. Cô nghĩ mình là một người lạc quan trong cuộc sống. Cô là một người phụ nữ luôn rạng rỡ với nụ cười trên môi và luôn luôn nhìn thấy những điều tốt đẹp ngay cả trong những cá thể xấu xí. Đam mê lớn nhất của cô là trồng hoa. Cô lúc nào cũng bận rộn và không có thời gian để buồn. Một buổi sáng đẹp trời, cô Vui quyết định trồng hoa đậu biếc để làm đẹp cho vườn nhà. Cô hăng hái ra chợ mua hạt giống. Cô mua đủ thứ, từ đất, phân, chậu cây cho đến các dụng cụ làm vườn. Ngày đầu tiên, cô Vui cẩn thận gieo hạt, tưới nước và đặt chậu cây ở chỗ nhiều ánh nắng nhất. Cô đứng nhìn chăm chăm vào chậu cây, tưởng tượng ngày mai sẽ có một vườn hoa đậu biếc rực rỡ. Chẳng ngờ, tối hôm ấy, trời mưa tầm tã, chậu cây ngập nước, hạt giống trôi lung tung khắp cả vườn. Cô Vui không nản lòng, liền lôi chậu cây vào nhà và trồng lại, nghĩ rằng trong nhà sẽ an toàn hơn. Nhưng điều không ngờ đến là con mèo cưng của cô tên là Mướp đã nhảy vào đào bới chậu cây, làm cho đất đai văng tung tóe. Cô Vui chỉ còn biết cười, dọn dẹp mớ hỗn độn mà không một lời trách mắng Mướp. Cô Vui lại tiếp tục hành trình trồng hoa đậu biếc. Lần này cô trồng dưới chân hàng rào ngoài cổng, che chắn cẩn thận hơn bao giờ hết. Cô kiên nhẫn chờ đợi từng ngày, nhìn những mầm cây nhỏ xíu nhú lên, chẳng bao lâu đã phủ một màu xanh tươi mát. Lòng cô tràn đầy hy vọng. Một buổi sáng đẹp trời, cô Vui nhìn thấy những bông hoa đầu tiên nở rộ, màu tím biếc như trời chiều vậy. Trong lòng cô tràn ngập niềm vui. Cô mời mọi người đến ngắm hoa, chia sẻ niềm vui của mình. Từ hôm đó, khu vỉa hè có hàng rào hoa đậu biếc cũng trở thành nơi tụ tập của các bà, các cô lúc rảnh rỗi. Và các nhóm buôn dưa lê, bán dưa chuột cũng bắt đầu rộn ràng. Một hôm, cô Vui đi chợ về, ghé vào nhóm dưa lê để cập nhật thông tin vỉa hè cho đỡ lạc hậu, thì có một bà cô gọi: Vui ơi, lại đây tôi bảo. Này nhá, vừa nãy con Dương nó hái trộm hoa đậu biếc của nhà cô. Nó còn nói xấu cô nữa đấy. Nó bảo cô là gái già, vừa xấu vừa đen, đã thế lại còn đi chiếc xe đạp cũ, làm bôi bác hết cả khu phố. Chả trách trồng đậu biếc mãi không ra hoa. Chiều nó về, cô sang chửi cho nó một trận đi. Cô Vui thấy bực mình trong lòng, nhưng không nói gì. Cô đi về, định tối tìm Dương để chửi cho một trận. Tối hôm đó, cô Vui bỏ luôn buổi tập Zumba để sang nhà Dương. Vừa vào nhà, cô đã thấy Dương đang ngồi uống nước trái cây ở phòng khách. Dương vừa ăn uống, vừa phát trực tiếp cho cư dân mạng xem. Thấy cô Vui, Dương kéo luôn vào cùng quay. Dương còn chỉnh áp làm cho cô Vui đẹp như là mới 20 tuổi vậy. Cô Vui thấy mình xinh đẹp, cũng giơ tay vẫy chào khán giả và trong lòng tràn ngập niềm vui. Xong xuôi, Dương đưa cho cô Vui một cốc nước tím biếc và thơm phức. Cháu biếu cô mang về uống thử, là nước hoa đậu biếc cháu để phần cô ạ. Hoa cháu hái ở vườn nhà cô đấy. Cháu đã thử nấu theo công thức tự chế mà ngon lắm cô ạ. Nhìn cốc nước tím biếc, tô điểm màu trắng của nhãn và dừa non, cùng với màu vàng của kẹo xoài tỏa hương thơm nức, cô Vui thèm quá nên quên mất là mình phải chửi cho cái Dương một trận để cho nó chừa cái tật nói xấu người khác. Cô Vui cầm nước về nhà, ngồi thưởng thức và ngẫm nghĩ.
Ôi, cái con Dương này cũng tốt bụng ra phết. Nó còn biết cả công mình trồng hoa đậu biếc nữa. Nước ngon quá, đúng là uống vào vui vẻ hẳn lên. Nước này phải đặt tên là nước hạnh phúc mới đúng. Chắc chắn Dương không phải là người xấu, chỉ là mình cẩu thả, cư xử không khéo, gây hiểu nhầm nên nó mới làm thế. Cô vui lấy gương ra soi, thấy mình cũng ổn và nghĩ bụng, mai mình phải đi săn vài bộ quần áo hàng hiệu giảm giá tầm 50-70%, mặc vào cho nó sang trọng lên một chút. Chứ cẩu thả thế này nhìn xấu xí quá. Thôi, chuyện con Dương cho qua đi, coi như không có chuyện gì xảy ra nữa. Và cô vui cảm thấy mình là người hạnh phúc. Thời gian gần đây, cô vui tự nhiên thích viết nhật ký. Tối nào cô cũng viết một trang trước khi đi ngủ. Tối nay cô lại mở máy tính, chưa kịp viết chữ nào thì nhà hàng xóm đã hát hò ầm ĩ cả lên. Họ mở loa hết công suất, họ song ca rồi tốp ca, hết cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao, rồi lại đến em ơi vút lên một tiếng đàn. Đến bài nổi lửa tên em thì càng sung hơn nữa. Họ hò hét rồi vỗ tay, có người gõ cả nồi và chảo. Lúc này cô vui không thể nào chịu nổi nữa. Cô cảm thấy mình sắp nổi cơn điên. Cô tắt máy tính, đi sang nhà hàng xóm, định yêu cầu họ ngừng hát vì quá mất trật tự và quá điếc tai. Nhưng những người hàng xóm tốt bụng kia không hề để ý đến vẻ mặt của cô. Họ vẫn say sưa hát. Một người trong số họ khoác vai cô, kéo vào ghế ngồi. Chị vui đấy à? Chị hát giao lưu với bọn em một bài đi. Nghe tin chị hát hay mà chẳng chịu giao lưu với bọn em gì cả. Để em chọn bài cho chị nhé. Một người mời vui ăn mực khô và uống bia. Thái độ thân thiện và vui vẻ của mọi người làm cho vui không thể nào cưỡng lại được. Máu nghệ sĩ nổi lên, cô cũng hưởng ứng theo và hát 2 bài liền. Đang say sưa thì chợt nhớ là công việc ở nhà chưa xong nên vui đứng dậy cáo từ. Chị hàng xóm dúi vào tay cô một cốc trà sữa trân châu đường đen thơm nức. Cô mang về, vừa ngồi làm việc vừa uống cho đỡ buồn ngủ. Uống trà sữa tùy béo nhưng được cái ngon miệng. Cứ uống đi, béo càng đẹp cô ạ. Lúc nào rảnh lại sang hát với bọn chị nhé, vui quá cơ. Cô vui cảm ơn mọi người rồi ra về, trong lòng rộn ràng. Ôi, những người hàng xóm thật dễ mến và thân thiện. Tự nhiên cô thấy yêu tiếng hát của họ. Nhờ có hàng xóm hát mà cuộc sống thêm vui vẻ. Và cô cảm thấy mình là người hạnh phúc.